Rất vui khi được gặp lại các bạn, mình là Hà Serious. Hôm nay như đã hứa trong clip trước, mình sẽ ra video phần 2 của nội dung Top 10 kaiju phản diện tệ nhất trong phim Godzilla, tác giả Mark Howard. Cụ thể là 5 con kaiju còn lại. Chúng ta bắt đầu ngay cho nóng nhé. 5. Kamacuras. Kamacuras là một con bọ ngựa khổng lồ xuất hiện lần đầu tiên trong bộ phim Godzilla năm 1967, Son of Godzilla. Người ta đã tạo ra quái vật này trong loạt phim Godzilla bằng cách sử dụng những con rối thay vì một người đàn ông mặc đồ hóa trang. Kamacuras đóng vai trò là quái vật phản diện phụ của bộ phim. Về nguồn gốc, Kamacuras lúc đầu là một con bọ ngựa vốn đã khá lớn, có kích thước bằng con người mà không rõ lý do tại sao. Cuối cùng nó trở nên khổng lồ hơn nữa vì một cơn bão phóng xạ xảy ra do một thí nghiệm thời tiết bị sự cố. Vũ khí và năng lực của Kamacuras đó là có thể bay, có móng vuốt sắc nhọn và có khả năng sử dụng ảnh thân chi thuật. Ngụy trang vào môi trường thông qua một dạng biến đổi màu sắc như loài tắc kè hoa, điều đã thấy trong phim Godzilla Final Wars. Về lý do tại sao mình nghĩ Kamacuras là một quái vật phản diện tệ, giống như Kumonga, Kamacuras chỉ là một con bọ ngựa khổng lồ và chúng ta đã từng nhìn thấy một con quái vật bọ ngựa khổng lồ trước đây trong bộ phim The Deadly Mantis năm 1957. Kamacuras không tỏ ra nguy hiểm được như rứa. Không giống như một số kaiju khác xuất hiện trong top này, Kamacuras cho đến nay là kaiju duy nhất xuất hiện với số lượng lớn thành viên và các thành viên đều có kích thước trưởng thành cũng như to bằng nhau. Khi bầy Kamacuras lần đầu tiên chiến đấu với Godzilla, Godzilla không gặp vấn đề gì trong việc đánh bại chúng. Nói chung có vẻ như Kamacuras là một kaiju rất yếu, vì tất cả những gì Godzilla phải làm để giết một trong số chúng là tóm lấy và đập xuống đất, hoặc chỉ cần bắn tia hơi thở nguyên tử một lần là đủ. Con Kamacuras thứ 3 đã trốn thoát dù không bị giết bởi Godzilla, cũng đã chết trong vài giây khi nó trúng độc của Kumonga. Trong phim Godzilla Final Wars, Kamacuras bị hạ gục nhanh chóng, giống như nhiều kaiju khác khi đối mặt với Godzilla. Nhìn chung, Kamacuras giống như Kumonga là một loại kaiju mới nếu xét về cách chúng được tạo ra. Nhưng sau tất cả, nó chỉ là một con bọ ngựa khổng lồ, không có gì đặc biệt. 4. Muto. Các sinh vật trên cạn khổng lồ không xác định hay Muto là một loài ký sinh trùng cổ đại từng là quái vật phản diện chính trong bộ phim Godzilla năm 2014. Nguồn gốc của Muto, chúng là một loài ký sinh cổ đại đến từ cùng thời gian và hệ sinh thái với Godzilla. Các Muto thường săn loài của Godzilla và đẻ trứng bên trong xác chết của chúng. Vài nghìn năm sau, các Muto sẽ quay trở lại trong thời hiện đại để ăn bức xạ, sinh sản và tiếp tục sự tồn tại của loài. Vì lý do tại sao mình nghĩ Muto là quái vật phản diện tệ, vì đây là bộ phim tái khởi động lại một phiên bản Godzilla hoàn toàn mới. Tuy nhiên bản thân Godzilla lại không phải là trọng tâm chính của bộ phim. Thay vào đó, các đối thủ mới của nó trong bộ phim có nhiều thời lượng xuất hiện hơn chính Godzilla. Ngoài ra, mình không thích cái tên Muto của những Titan này, vì trong bối cảnh của phim, Muto là viết tắt của Massive Unidentified Terrestrial Organism. Muto có ý nghĩa giống như UFO của Titan vậy. Vì vậy, nói cho dễ hiểu, chúng ta có một kaiju vô danh đóng vai trò là quái vật phản diện chính của bộ phim. Thiết kế của Muto trông giống như sự kết hợp giữa quái vật Cloverfield và những con bọ ngoài hành tinh trong phim Starship Troopers. Nói về Starship Troopers, Muto có thiết kế rất góc cạnh, tương tự như mấy con bọ ngoài hành tinh. Chúng trông không được tự nhiên cho lắm, hơi bị giả chân đó mọi người. Chúng ta thấy rằng với khả năng bay bẩm sinh của mình, Muto đực có lợi thế trước Godzilla. Tuy nhiên thực sự Godzilla không mất nhiều thời gian để giết Muto. Tất cả những gì Godzilla phải làm là đập con Titan vào một tòa nhà, đâm nó vào một vài cột thép. Và khi Godzilla giết chết Muto cái bằng tia nguyên tử của mình, nó cũng không cần làm gì nhiều cả. Godzilla đã nắm lấy hàm của Muto và bắn tia nguyên tử của mình xuống cổ họng, cho nó đi bán muối ngay lập tức. 3. Megalon. Megalon là một kaiju côn trùng khổng lồ xuất hiện lần đầu tiên trong phim Godzilla vs Megalon năm 1973 với vai trò là quái vật phản diện chính của bộ phim. Nguồn gốc của nó như sau. Megalon sống ở sâu trong lòng đất thuộc vùng lãnh thổ rộng lớn của vương quốc Sidopia. Ở vương quốc Sidopia, Megalon đóng vai trò như một vị thần của những người này. Nó luôn ngủ cho đến khi người dân thực sự cần. Về vũ khí và năng lực,
Nó có khả năng đào sâu dưới lòng đất bằng cách kết hợp hai bàn tay mũi khoan của mình với nhau, có thể bay ở tốc độ Mach 3, bắn bom napalm từ miệng, bắn đốm sáng từ sừng và có thể nhảy xa. Mặc dù chỉ xuất hiện trong một bộ phim duy nhất cho đến nay, Megalon đã sở hữu một lượng fan khá lớn, một điều đáng ngạc nhiên. Về lý do tại sao mình nghĩ Megalon là một quái vật phản diện tệ, nó lẽ ra nên là một trong những quái vật phản diện thành công nhất trong phim Godzilla, vì bản thân nó sở hữu các loại vũ khí, năng lực rất mạnh, nhưng đã không sử dụng chúng hiệu quả bởi vì nó quá khờ. Có vẻ như Megalon là kaiju kém thông minh nhất được thấy trong phim về Godzilla, vì nó đã không sử dụng nhiều tuyệt chiêu rất mạnh của mình trong cuộc chiến với Godzilla, tiêu biểu như chiêu bắn sét bằng sừng. Ngoài ra, khi các nhân vật chính nắm quyền điều khiển Jet Jaguar, Megalon chỉ hành động như một đứa trẻ đang nổi cơn thịnh nộ. Hơn nữa, bạn sẽ biết rằng nó là một quái vật phản diện tệ khi những thần dân của nó kêu gọi sự trợ giúp của kaiju Gigan từ ngoài không gian, vì Megalon đang bị áp đảo bởi Jet Jaguar. 2. Gabara. Gabara là một kaiju ở trong giấc mơ. Xuất hiện lần đầu tiên trong bộ phim Godzilla's Revenge năm 1971 với vai trò là quái vật phản diện chính của bộ phim. Nguồn cảm hứng để tạo ra Gabara vẫn còn chưa rõ ràng, khiến không ai có thể biết được Gabara sẽ trông như thế nào. Một số nguồn tin nói rằng quái vật này dựa trên một sinh vật tên là Oni, một chủng tộc giống với yêu tinh trong thần thoại Nhật Bản. Cũng có thể nó là một con cóc bị đột biến bởi bom hạt nhân và phát triển đến kích thước khổng lồ. Để miêu tả ngoại hình của nó thì nó trông giống như một con thằn lằn mặt mèo có nhiều mụn cóc. Mình nghĩ rằng Gabara là một quái vật phản diện tồi tệ đối với không chỉ Godzilla mà còn cả loạt phim Godzilla nói chung. Godzilla's Revenge có lẽ là bộ phim Godzilla Nhật Bản tệ nhất. Gabara thì chắc chắn là kaiju tệ nhất khi đóng vai phản diện chính của một bộ phim Godzilla. Không giống như một số kaiju khác trong top này, Gabara không thực sự xấu xa như vậy. Về cơ bản, nó đóng vai một kẻ chuyên đi bắt nạt hơn là một kẻ phản diện. Rõ ràng là thanh niên này dành nhiều thời gian để quýnh nhau với cả con trai Godzilla hơn là bản thân Godzilla. Khi nó phải chiến đấu với Big Tree, Godzilla đã ném nó xuống đất một cách dễ dàng nhiều lần. Ngay cả khi Gabara sử dụng chiêu giật điện thuộc môn phái Nam Huỳnh Đạo của mình lên Godzilla, nó cũng không gây hại đáng kể cho vua của các quái vật. Và sau khi bị điện giật, Godzilla vẫn có thể ném Gabara đi mà không gặp vấn đề gì cả. Gabara cũng sở hữu tiếng gầm nghe khắm nhất từ trước đến nay trong các kaiju. Ngoài ra, Gabara trong bối cảnh phim thực sự chỉ là một phiên bản phóng to quá mức của một thằng nhóc côn đồ tên là Sanko Gabara mà nhân vật chính chiến đấu ở cuối phim. Vì vậy, điều này có nghĩa là Gabara không xuất hiện trong phim, nó chỉ tồn tại trong giấc mơ của một số đứa trẻ. 1. Thần điêu đại hiệp. Giant Condor. Quái vật phản diện dở nhất trong toàn bộ loạt phim Godzilla là Giant Condor. Giant Condor dịch ra là kền kền bự chảng. Hoặc là thần điêu đại hiệp cũng không sao. Con chim kaiju này xuất hiện lần đầu tiên trong bộ phim năm 1967 Ebirah Horror of the Deep. Các năng lực của kền kền bự chảng: nó có thể bay, sử dụng mỏ và móng vuốt làm vũ khí để cận chiến. Về nguồn gốc, bộ phim không đề cập đến nguồn gốc của nó vì nó chỉ xuất hiện trong phim khoảng 20 giây. Vâng, thực sự không có nhiều điều để bàn đối với kaiju này. Vai trò của nó trong phim Godzilla vs. The Sea Monster: một nhân vật nữ đang cố gắng trốn thoát khỏi Godzilla đang ngủ. Đột nhiên, thần điêu xuất hiện và tấn công con quái vật hạt nhân đang ngủ yên. Godzilla mất cảnh giác và chiến đấu với con chim khổng lồ. Tuy nhiên, con chim nhanh chóng bị đốt cháy bởi tia nguyên tử của Godzilla. Đòn bắn khiến con chim rơi xuống biển. Vì cảm thấy nước biển rất mặn nên con chim quyết định đi bán muối luôn cho giàu. Ý mình là nó đã chết ngay sau đòn này. Về lý do tại sao mình nghĩ kền kền bự chảng là quái vật phản diện tệ nhất mọi thời đại trong phim Godzilla. Kaiju chim này không có gì đáng để nhắc đến cả. Khi so sánh với các kaiju phản diện tệ khác như Ebirah và Kamacuras, chúng có thể không có những đặc điểm tốt nhất dành cho vai phản diện. Tuy nhiên, ít nhất mình vẫn đánh giá cao cách các kaiju này được tạo ra về mặt hiệu ứng,
và ít nhất chúng đều liên quan đến cốt truyện phim. Trong khi cái con Giant Condor này hoàn toàn không liên quan gì đến câu chuyện của phim Godzilla vs. The Sea Monster. Tức là mọi cảnh diễn ra trước, trong và sau cuộc chiến của Godzilla với kền kền khổng lồ. Bản thân cảnh chiến đấu giữa nó với Godzilla cũng thực sự rất tệ, vì cảnh này nhìn rất thiếu chuyên nghiệp. Không có nhân vật chính nào đề cập đến con kền kền, và nó cũng không xuất hiện trong phần còn lại của bộ phim. Kền kền bự tráng thậm chí không phải là một quái vật phản diện, nó chỉ là một con quái vật dư thừa trong phim. Ok, như vậy là nội dung của video hôm nay đã hết. Các bạn có hài lòng về top 10 của mình không? Hãy comment quan điểm của các bạn ở phía dưới nhé. Đừng quên bấm đăng ký để không bỏ lỡ các video thú vị về động vật, quái vật của kênh. Xin chào tạm biệt.